Hi, xin tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc khăn bandana, khăn choàng đầu như thế này nhé. Nguyên liệu mình sử dụng để làm chiếc áo này đó là len baby yarn của Trung Quốc. Mình sử dụng màu loang, kim móc là kim 3.0mm nhé, kéo và kim khâu nữa. Hướng dẫn móc hoa, mình sẽ móc hoa như thế này. Đầu tiên thì các bạn sẽ quấn một vòng quanh ngón tay để tạo vòng tròn ma thuật. Lấy mũi móc lên, móc một mũi bính để bắt đầu. Sau đó thì bạn móc 8 mũi đơn vào cái vòng tròn này giúp mình. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kéo dây để thít lại vòng tròn nhé. Là xong hàng 1. Hàng thứ hai thì cái lớp nhụy thứ nhất các bạn sẽ móc lên trên chân trước. Tức là bình thường chân móc của mình là sẽ có 2 dây như thế này. Các bạn bỏ qua cái mũi bính đầu tiên thì mũi đơn thôi. Nó sẽ có 2 dây như thế này. Thì cái hàng 2 các bạn sẽ móc lên chân trước. Sau đó thì hàng 3 thì các bạn sẽ móc vào cái chân phía sau này để làm 2 lớp nhụy. Đầu tiên nhé, các bạn sẽ móc một trượt vào cái chân trước. Mình sẽ dùng một cái kim đánh dấu để mình có thể đánh dấu chân sau, để mình sẽ dễ móc về sau. Khi đến hết hàng ấy, sẽ quan sát dễ hơn. Sau đó thì các bạn sẽ móc 7 mũi bính. Một trượt vẫn tại cái chân mũi đơn này. Sau đó sang chân thứ hai và lặp lại tương tự. Sang chân thứ hai các bạn cũng móc vào chân trước. Móc một trượt, 7 bính. Rồi một trượt. Chân thứ ba móc tương tự. Dây trước, một trượt, 7 bính, một trượt, vẫn vào chân này. Tương tự như vậy với 8 mũi đơn thì các bạn sẽ móc ra được 8 cái nhụy như thế này nhá. Đây là khi mà mình đã có 8 cái nhụy dài như thế này nhá. Thì hàng tiếp theo mình sẽ móc ra cái chân phía sau và mình đã đánh dấu để móc cái hàng nhụy thứ hai. Hàng nhụy thứ hai thì các bạn móc tương tự, chỉ có điều 7 bính thì mình sẽ tăng lên 8. Thì cái chân đầu tiên nó sẽ bắt đầu từ đây và nó sẽ thêm một bính ở giữa các họa tiết. Các bạn sẽ móc một mũi bính, sau đó vào cái chân đằng sau đấy móc mũi trượt, 8 mũi bính nhé. Nhụy này nó ra cao hơn một chút, sau đó một trượt vẫn tại chân đó. Các bạn móc thêm một bính trước khi chuyển nhụy. Rồi sang bên tiếp theo móc vào dây ở phía sau này, một trượt, 8 bính, một trượt vẫn tại chân đó. Lặp lại tương tự là một mũi bính, một trượt sang chân tiếp theo, 8 mũi bính, một trượt vào chân này. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa để mình sẽ có 8 cái nhụy phía sau. Đây là sau khi mà mình đã móc được 2 lớp nhụy, mỗi lớp nhụy gồm 8 chuỗi bính. Thì hàng tiếp theo các bạn sẽ móc vào cái mũi bính ở giữa những cái cánh sau á. Thì mũi bính đầu tiên của mình nó sẽ ở chuyển từ cái nhụy hàng trên và nhụy hàng dưới. Thì các bạn sẽ móc vào cái chân này. Đây ạ. Bính này. Nó không khó móc đâu, nhưng tại mình ngửa ra để cho các bạn dễ nhìn nên là nó bị khó móc hơn ấy. Rồi móc một mũi đơn ở đây. Móc một mũi đơn ở đây.
3 mũi bính. Sang giữa hai cánh này thì nó sẽ có một mũi bính ở giữa, thì các bạn cũng sẽ móc vào cái mũi bính đó một mũi đơn. Các bạn có thể móc tương đối, không cần quá chính xác bởi vì nó sẽ ẩn ở đằng sau. 3 mũi bính giữa hai nhụy tiếp theo, đây ạ, mũi này. Một đơn, 3 mũi bính. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng thì sau 3 bính cuối cùng thì các bạn sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên này. Để kết thúc hàng này, mình cũng sẽ có 8 cái chuỗi 3 bính ở đằng sau nhé. Đến cái hàng cánh hoa cuối thì mình sẽ móc cánh hoa như thế này. Mỗi cánh hoa bao gồm đó là 4 bính và 5 mũi kép đôi, rồi 4 bính. Các bạn móc vào khoảng trống 3 bính đã tạo, một trượt, 4 mũi bính, 5 mũi kép đôi, 2, 3, 4, 5, 4 mũi bính, một trượt vào khoảng trống 3 bính bên dưới. Sau đó sang bên này thì mình sẽ móc một trượt, 4 mũi bính, lặp lại y hệt cánh bên đằng trước, 5 mũi kép đôi, 1, 2, 3, 4, 5, 4 mũi bính, một trượt. Tương tự như vậy thì mình sẽ móc đến hết hàng thì sẽ được một bông hoa hoàn chỉnh. Còn khi nối thì mình sẽ nối luôn ở trên cái cạnh này khi đang móc cánh hoa. Đến cuối mỗi bông hoa ấy, sau khi móc xong cái mũi trượt vào cái khoảng trống thì các bạn móc thêm một mũi trượt nữa vào cái mũi trượt đầu tiên ấy, rồi mới dừng, để cái mũi móc của mình khi kết thúc nó chắc chắn hơn và không bị chênh vênh. Theo bông hoa của mình như thế này. Đây là một bông hoa mà đã được móc hoàn chỉnh. Còn những hoa sau thì mình vừa móc vừa nối nhé. Từ hoa thứ 2 trở đi thì mình sẽ nối các hoa vào nhau nhé. Ở đây thì mình sẽ, cái hàng đầu tiên thì mình sẽ nối với 5 bông hoa và nối với nhau trên một cánh hoa thôi. Thì mình sẽ nối trên cánh cuối cùng này luôn. Sau 3 mũi kép đơn, 3 mũi kép đôi thì các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi chính giữa ở đối diện. Thì các bạn sẽ nối nó hơi ngược tay một chút, nhưng mà mình đưa kim từ bên trên cánh hoa xuống nhé. 1, 2, 3. Nối một trượt. Sau đó quay về bên này, móc tiếp 2 mũi kép đôi. Bốn mũi bính, một trượt. Thêm một trượt nữa vào cái mũi đơn ở dưới này. Và kết thúc cái hoa này ở đây. Các bạn sẽ nối thêm 3 bông nữa về đằng sau và chỉ nối trên một cánh, nối cánh đối diện. Tức là bên trên sẽ có 3 cánh dư này, dưới có 3 cánh dư. Các bạn nối cánh này thành 5 bông nối một hàng, tương tự cách nối như vậy. 5 bông hoa đầu tiên sẽ nối nhau trên một cạnh như thế này nhá. Các bạn để ý là chỗ giữa này sẽ có 3 cánh hoa này. Và bông thứ 6 thì các bạn sẽ nối như thế này, mình sẽ nối trên 4 cánh. Các bạn bắt đầu nối từ cánh này. 1, 2, 3 và 4. Cách nối tương tự mình nối sau khi móc mũi kép đôi thứ 3. Nghe ạ. Các bạn nối theo đúng thứ tự rồi nhá. 1, 2, 3, 4. Sang hoa thứ 7 thì các bạn sẽ nối trên 5 điểm nhá. Các bạn chú ý là sẽ là 5 ở đầu này, cái đầu này sẽ là 4 thì bên này sang bên là 5. Các bạn nối theo chiều này, 1, 2, vẫn là 2 cánh trên cái bông hoa tiếp theo trên cái hàng đầu và 2 cánh tiếp theo. Thêm một điểm thứ 5 là điểm nối với cái bông hoa thứ 6 bên cạnh. Sẽ có 5 điểm nối nhá. 1, 2,
3, 4, 5 trên 5 cánh hoa cách nối tương tự. Và bông thứ 7, bông thứ 8 thì các bạn cũng sẽ làm y hệt như vậy. Bông 8 và bông 9 ạ. Bông hoa thứ 8 và hoa thứ 9 thì mình sẽ nối giống hoa 7 là cũng sẽ nối trên 5 điểm. 1, 2, 3, 4 và 5. Các bạn nối hai hoa này tương tự nhé. Hàng đầu tiên thì mình có 5 bông, hàng thứ hai mình có 4 bông, hàng sau sẽ có 3, 2 và sau đó là 1 bông. Hoa thứ 10 thì các bạn sẽ nối trên 3 cánh như thế này nhé. 1, 2 và 3. 3 nó thụt ở, thứ hai thụt ở chính giữa một chút, sau đó 3 lên cánh như này. Là hoa thứ 10. Sau hoa thứ 11 thì các bạn sẽ nối ở 4 điểm. Nó sẽ khác với nối ở hoa ở hàng 2 một chút. Vì cái hình của mình nó hơi so le nhau á. Thì các bạn sẽ nối ở 4 điểm. 1, 2, 3 và 4. 2 nối xuống bên dưới này. Hàng trước sẽ là 5, hàng này sẽ là 4 thôi. Và cái bông hoa cuối, bông hoa thứ 3 này các bạn sẽ làm tương tự nhé. 1, 2, 3 và 4. Nối trên 4 điểm như vậy. Tiếp đến sau hàng hoa thứ 4 thì các bạn sẽ móc 2 hoa và mình nối giống hàng 2. Các bạn sẽ nối, các bạn có thể nhìn thấy là nó giống nhau ở chỗ là đây có 3 cánh ở giữa này. Các bạn sẽ nối 1, 2, 3, 4. Với bông hoa thứ nhất và bông hoa thứ hai sẽ nối trên 5 điểm. 1, 2, 3, 4 và 1 điểm trên cái hoa bên cạnh. Tương tự hàng 2 mình sẽ nối 2 hoa nhé. Hoa cuối cùng thì các bạn cũng sẽ nối giống với cái hàng hoa thứ 3 này. Khác một chút mà các bạn sẽ chỉ nối 3 điểm. 1, 2 và 3. Mình sẽ không có hoa bên cạnh. Và giống y hệt cái bông đầu tiên ấy, là mình chỉ nối 3 điểm. 1, 2, 3. Cái bên cạnh thì mình nối 4. Nhưng mà đây không có bên cạnh, vậy chỉ có một bông. Thì các bạn sẽ nối 3, 1, 2 và 3 nhé. Từ góc bông hoa này các bạn sẽ móc trên một cánh hoa và móc vào chính giữa. Mình tạo mũi bính bên ngoài trước nhé. Sau đó thì lấy vào giữa cánh hoa, móc 71 mũi bính ạ. Sau khi được 71 mũi bính thì các bạn quay lại móc vào phía sau này, bỏ qua mũi đầu tiên, móc vào mũi thứ hai, mũi đơn. Và mình sẽ móc là 70 mũi đơn để làm cái khổ dây nó lớn hơn thôi. Các bạn sẽ cứ móc ra phía sau nhé. Cái dây ngang phía sau này. Đến cuối hàng thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi bắt đầu ấy. Sau đó thì các bạn sẽ giấu chỉ thừa đi nhé. Các bạn sẽ luồn chỉ thừa dưới những cái mũi móc và mình lên giấu chỉ thừa một đoạn dài một chút nhé, thì nó sẽ chắc hơn và có vấn đề gì xảy ra thì mình xử lý nó cũng sẽ dễ hơn. Nếu mà giấu ngắn quá thì có thể là nó dễ bị bung ra ấy. Với cái mẫu khăn này nó sẽ khá là nhiều chỉ thừa nên là sẽ giấu chỉ khá là vất vả. Thì tương tự các bạn sẽ giấu chỉ thừa cho đến hết cái khăn này nhá. Như vậy là mình đã hướng dẫn xong các bạn cách móc một chiếc khăn Melana với cái hình họa tiết hoa ghép như thế này nhá. Chúc các bạn thành công ạ. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet với Trang My nếu các bạn thích cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.